旅客们，列车前方到站，苏州北站。Ladies and gentlemen, the train will arrive at Suzhou Bay Railway Station. Mến chào tái ngộ cùng các bạn đã ghé qua kênh Su đó đây. Tiếp tục hành trình khám phá thành phố Tô Châu, mình xin phép giới thiệu cùng các bạn những địa điểm được du khách yêu thích nhất ở đây. Những địa điểm này hầu hết đều có giá trị văn hóa và lịch sử lâu đời, đã góp phần không nhỏ vào vẻ đẹp cũng như sự phát triển của nền du lịch ở thành phố này. Châu Trang Cổ Trấn là thị trấn sông nước cổ nhất ở Trung Quốc, có từ thời Xuân Thu, nhưng đến thời Bắc Tống thì Châu Trang mới có tên gọi như ngày hôm nay. Mang vẻ đẹp như một bức tranh, Cổ Trấn mang đậm nét văn hóa Giang Nam, những dòng nước uốn lượn bao quanh Cổ Trấn cùng cảnh sắc hữu tình càng làm quyến rũ lòng du khách thập phương. Nếu được tặng cho nơi đây một mỹ từ thì đây đích thực là Venice của phương Đông. Ngược dòng lịch sử thì nơi đây từng là nơi giao thương tấp nập bậc nhất Giang Nam. Đến nay thì những kiến trúc cổ và những nét văn hóa đặc trưng vẫn được người dân duy trì và gìn giữ gần như nguyên vẹn.
Những hàng liễu đung đưa theo gió và cách bài trí lồng đèn đỏ của những cửa hàng hai bên dòng sông càng làm nét quyến rũ của Châu Trang tăng thêm bội phần. Buổi tối ở Châu Trang, du khách như lạc vào một thị trấn cổ tích, những chiếc lồng đèn soi mình xuống dòng nước lung linh, cảnh vật rất thơ mộng và hữu tình. Chùa Hàng Sơn là ngôi chùa cổ nằm ở phía tây của trấn Phong Kiều, Tô Châu. Chùa được xây dựng vào khoảng đầu thế kỷ thứ 6. Tên gọi ban đầu là Diệu Lợi Phổ Minh Tháp Viện. Đến thời vua Đường Thái Tông, tên gọi chùa Hàng Sơn mới được đặt nhằm để tưởng nhớ đến nhà sư trụ trì ở nơi đây. Sau những thăng trầm cùng thời gian, Hàng Sơn Tự đã được các triều đại từ nhà Tống tới nhà Thanh gìn giữ và tu bổ cho đến ngày hôm nay.月落乌啼霜满天，江枫渔火对愁眠。
姑苏城外寒山寺，夜半钟声到客船。 Không chỉ thu hút du khách bằng những câu chuyện kể, Hàng Sơn Tự còn là nguồn cảm hứng vô tận của bao lớp thi nhân. Trong cảnh tình miền sông nước Giang Nam, thi nhân Trương Kế đã viết nên những vần thơ đường bất hủ về một đêm trăng tàn. Chợt ngân lên tiếng chuông từ cổ tự Hàng Sơn, nỗi niềm riêng gói trọn trong 4 câu thơ của bài thơ Phong Kiều Dạ Bạc. Bài thơ nổi tiếng khắp gần xa, đã làm rạng danh thi hào Trương Kế cũng như danh tự Hàng Sơn. Thất Lý Sơn Đường, hay còn gọi là phố Sơn Đường, là con phố đi bộ nổi tiếng nhất ở Tô Châu. Phố Sơn Đường dài khoảng 3 km, gồm 2 tuyến phố đi bộ song song, ở giữa là một con kênh nhỏ. Đây là địa điểm tập trung của nhiều khách du lịch. Hai bên đường là các cửa tiệm cổ kính nằm san sát nhau, gợi nên khung cảnh như trong các bộ phim cổ trang. Nơi đây còn được đông đảo du khách bình chọn là con phố ngắm cảnh ban đêm đẹp nhất ở Tô Châu.
Tùy vào sở thích mà du khách có thể lựa chọn tản bộ ngắm cảnh hoặc là du thuyền trên kênh. Cả hai đều mang lại những trải nghiệm tuyệt vời riêng. Từ Hy Thái hậu vì mê đắm Tô Châu nên đã cho xây dựng một Tô Châu thu nhỏ ở trong Di Hòa Viên của mình ở Bắc Kinh. Đó là một bản sao của khu phố Sơn Đường này. Có thể nói khu phố Sơn Đường này là một nơi rất nổi tiếng và được nhiều người yêu thích. Sư Tử Lâm là một khu lâm viên được xây dựng ở phía đông bắc của Tô Châu vào cuối thời nhà Nguyên. Khuôn viên Sư Tử Lâm được sắp xếp theo phong thủy vô cùng chặt chẽ, theo thứ tự các núi non ở phía đông bắc, các hồ ao suối nước ở phía tây bắc, phía đông và phía bắc được dựng lên các lâu đài kiên cố. Các công trình kiến trúc này nối với nhau bằng một hành lang dài. Du khách đến đây sẽ được chiêm ngưỡng vẻ đẹp của Sư Tử Lâm, mang những nét cổ xưa, trầm mặc. Khuôn viên bên trong được lưu giữ bảo tồn gần như nguyên mẫu sau nhiều biến cố của lịch sử. Bạn sẽ như lạc vào một trận đồ đá với những tòa tháp và ngôi nhà phủ rêu xanh, xen lẫn giữa những con đường quanh co có rất nhiều hồ nước và cây xanh. Điều đặc biệt ở khu vườn này là ở đây lại thu hút rất nhiều du khách trẻ em. Thì ra là bởi vì nơi đây từng là phim trường thực hiện một số cảnh quay trong bộ phim Tây Du Ký năm 1986, những phân đoạn chiến đấu dưới Long Cung và những đoạn Tôn Ngộ Không đến đạo tràng của Quan Âm Bồ Tát nhờ người giúp đỡ.
Chùa Trùng Nguyên ban đầu có tên là Trùng Huyền Tự, khai sơn vào năm Thiên Giám thứ 2, đời vua Lương Võ Đế. Nhưng đến đời nhà Đường, Phật giáo gặp phải pháp nạn diệt Phật của vua Đường Vũ Tông, chùa đã bị phá hủy toàn bộ. Sau một thời gian dài, chư tăng chùa mới kiến tạo lại chùa ở một vị trí khác và đặt là Trùng Nguyên cho đến ngày hôm nay. Chùa nằm trên vùng bán đảo rất đẹp bên cạnh hồ Dương Trừng. Giữa hồ lại có một hòn đảo nhỏ. Trên đảo xây một tòa Quan Âm Cát theo kiến trúc hình một đóa hoa sen, kết hợp cùng với chùa Trùng Nguyên, hợp thành Liên Hoa Phật Quốc và Quán Âm Đạo Tràng. Trước điện là cổng Tam Quan, đi qua cổng Tam Quan là cầu Phổ Tế, cầu dài 19 nhịp, qua cầu đến Quán Âm Cát ở đảo nhỏ giữa hồ. Bên trong tôn trí tượng Quán Âm Bồ Tát cao 33 m, nặng 80 tấn. Quanh tượng Bồ Tát còn có tôn trí 9.999 tượng Bồ Tát Quan Âm khác cũng được đúc bằng đồng, cao hơn 3 tấc. Trong chùa còn có thiền phòng, trai đường để thuận tiện cho du khách hành hương đến tham quan lễ Phật có thể an trú.此生人多情，几分惆怅，惆怅有几分。不让我自恋水中迷，天明往事浮现在心底啊，多少回忆吹动我的心啊。我是不是牵我都为你？怪我爱的浓时却不动情。好梦一醒，一心是我，留不住，转眼成烟雨。我问天涯，天涯不应我。是不是天也不动情？我问天涯，天涯不应我。是不是天也不动情？不动情。Công viên Hoa Thái Hồ Tô Châu là một khu phức hợp gồm công viên trò chơi, giải trí, vườn thú và khu bảo tồn các giống hoa. Hàng năm từ tháng 1 đến tháng 3 là thời điểm hoa đào nở đẹp nhất. Du khách khắp nơi về đây tham quan, vui chơi giải trí, tranh thủ ngắm thời điểm hoa đào đang nở rộ.
Nơi đây cũng là địa điểm dã ngoại cho các gia đình cũng như cặp đôi hoặc là nhóm bạn vào những dịp cuối tuần. Ngoài ngắm hoa đào ra, du khách còn có dịp ngắm hàng trăm loài hoa khác. Ở đây còn có vườn thú, trung tâm trò chơi giải trí cảm giác mạnh và dịch vụ du thuyền ngắm Thái Hồ. Vừa rồi là những địa điểm mà mình có cơ hội ghé thăm ở Tô Châu. Các bạn cũng đừng quên tham quan trung tâm thành phố Tô Châu hiện đại. Vào những dịp lễ và cuối tuần có biểu diễn flycap kết hợp cùng ánh sáng và sân khấu nhạc nước. Đồ ăn vặt ở Tô Châu cũng rất ngon, hầu hết là các món bánh ngọt, chè, rất hợp khẩu vị với người Việt Nam. Đồ ăn cũng không có quá nhiều dầu mỡ, hương vị cực kỳ phong phú, mang nét đặc trưng của nền ẩm thực Giang Nam. Còn nhiều địa danh du lịch thú vị khác ở Tô Châu mình chưa có dịp ghé thăm, mình sẽ tiếp tục khám phá trong thời gian tới. Nếu bạn cũng là một người yêu thích du lịch và khám phá Trung Quốc, hãy gợi ý cho mình một thành phố du lịch tiếp theo ở bên dưới phần bình luận nhé. Mình là Su đó đây. Cảm ơn các bạn đã xem video, like, share cũng như theo dõi kênh của mình. Hẹn gặp lại các bạn ở những vlog tiếp theo nhé.